Hello students, we're from Vizon Educational System. My name is Teacher Toby and this is Teacher HI裕N. Today we're going to be finishing Unit 6, the first university in Vietnam. We'll be doing Lesson 4, Looking Back. Thầy Toby và cô HI裕N rất vui được gặp lại các em trong buổi học ngày hôm nay. Hôm nay thầy cô sẽ tiếp tục giới thiệu và hỗ trợ cho các em những phần kiến thức trong bài Unit 6 chủ đề Trường Đại học đầu tiên của Việt Nam. Bài số 4 ở đây phần Looking Back, bài tổng hợp, trang số 65 đến 66 trong sách giáo khoa tiếng Anh lớp 7 tập 1. Các bạn hãy mở sách ra để chúng mình cùng làm bài tập nhé. Teacher Toby. Okay, let's take a look at today's lesson. We will be reviewing some vocabulary, some new words that we learnt in this unit. Also, the grammar structures that we covered. And finally, we'll be doing some communication. So, speaking and listening with our friends. Bài học ngày hôm nay sẽ gồm có 3 phần chính. Phần thứ nhất là chúng mình sẽ có những phần bài tập về từ vựng. Phần thứ hai là chúng mình sẽ có những bài tập về phần ngữ pháp. Và cuối cùng là chúng mình sẽ luyện một số phần kỹ năng của phần nghe và phần nói. Ok, bây giờ chúng mình sẽ đi vào phần đầu tiên. Teacher Toby. Okay, let's begin. So we're going to review some vocabulary that we learned in this unit. First, I will say the word in English, and then Teacher HI裕N will translate into Vietnamese, so you can understand the meaning of the word. Our first word, blanket. Chăn. Warm clothes. Quần áo ấm. A tent. Lều. Bottled water. Bình nước. Ball. Bóng. Worshipping. Thờ cúng. Umbrella. Ô. Camera. Máy ảnh. Mobile phone. Điện thoại di động. Food. Đồ ăn. Compass. La bàn. Go sightseeing. Đi ngắm cảnh. Okay. So now I would like you to practice your pronunciation with me. I will say the word 3 times and I would like you to repeat after me each time. So, our first word, blanket. Blanket. And one more time. Blanket. Next, we have warm clothes. Warm clothes. One more. Warm clothes. Well done. This is tent. Tent. One more. Tent. Here we have bottled water. Bottled water. One more. Bottled water. Our next word is ball. Ball. One more. Ball. Okay, here we have worshipping. Worshipping. One more time. Worshipping. Good job. This is umbrella. Umbrella. One more time. Umbrella. This is camera. Camera. One more time. Camera. Next are mobile phone. Mobile phone.
last time. Mobile phone. Food. Food. One more. Food. This is compass. Compass. One more time. Compass. Finally, go sightseeing. Go sightseeing. And last one. Go sightseeing. Well done. Okay, let's move on. Now we're going to review the grammar that we covered in this unit. We taught you about the passive voice. We use the passive voice when the action is more important than the person who does it. The first time we used the passive voice was the present simple passive. If we have an affirmative statement, a positive statement, we begin with our subject. Then we use am, is, or are, depending on our subject. I am. You are. Tom is. Then we use a past participle. For a negative statement, we begin again with our subject. So, I, you, they. Then we use am, is, or are, depending on our subject. Then to make it negative, we say not. I am not. You are not. And then we have past participle. Finally, if we want to ask a question, we begin with am or are, and then our subject. So, am I, or are you? And finally, then we use our past participle. So, as an example, the Temple of Literature, this is our subject, is located in the center of Hanoi. This is our past participle, located in the past. Vừa rồi thì thầy Toby đã ôn tập lại phần ngữ pháp cho chúng mình. Đó là phần đầu tiên, đó là câu bị động. Và câu bị động là câu mà nhấn mạnh vào hành động, chứ không phải nhấn mạnh vào đối tượng thực hiện hành động cho cô. Và với phần đầu tiên, đó là câu bị động của thì hiện tại đơn, thì mình có công thức của khẳng định và phủ định đều bắt đầu đó là chủ ngữ, sau đó cộng với động từ to be, chia theo chủ ngữ, đó là you thì sẽ đi với are, I đi với am, và she, he, it thì sẽ đi với is. Sau đó sẽ cộng với động từ dạng phân từ 2, đó là thêm, ed hoặc là động từ bất quy tắc cho cô. Còn câu hỏi thì mình sẽ đảo to be lên trước, sau đó đến chủ ngữ và đấy động từ dạng phân từ 2 cho cô. Và thầy đã đưa ra một ví dụ, đó là ở đây là văn biểu quốc từ giảm chính là chủ ngữ, sau đó là sẽ gói động từ to be chia là is, sau đó located được đặt tại trung tâm của thành phố Hà Nội. Ok, bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần câu bị động với thì quá khứ đơn. Next, teacher Toby. The next time we used the passive voice was the past simple passive. So for a positive or affirmative statement, we have our subject to begin with, and then we use was or were, and then our past participle. For negative, we begin with subject, and then was or were not. Not makes it negative. And then our past participle. For asking a question, we begin with was or were, and then our subject,
and finally our past participle. Với phần tiếp theo đó là phần câu bị động với thì quá khứ đơn ở đây thì chúng mình sẽ nhớ lại cho cô công thức, đó là với thể khẳng định và thể phủ định ở đây thì mình sẽ có vẫn là chủ ngữ ở đầu tiên. Ở đây sau đó sẽ cộng với động từ to be chỉ ở dạng quá khứ là was hoặc là were. Was thì với gì ạ? She, he, it và I. Còn với you đây thì mình sẽ đi với were, sau đó cộng với động từ ở dạng phân từ 2 đó là thêm ed hoặc là bất quy tắc cho cô. Còn câu hỏi thì mình sẽ đảo was hoặc were lên đầu, sau đó cộng chủ ngữ và cộng với động phân từ 2 cho cô nhé. Còn bây giờ thầy Toby sẽ đưa ra cho chúng mình một vài ví dụ. Teacher Toby, the example. For example, we have two different structures. The one pillar pagoda, this is our subject, was built in 1049. So we have our subject, was or were, and then our past participle. Next we have a negative. The temple of literature was not built in 1049. Thầy Toby vừa đưa ra cho chúng mình hai ví dụ. Thứ nhất là về câu khẳng định ở đây thì mình sẽ có là chùa một cột là chủ ngữ và số ít thì tương ứng phải sử dụng là was cộng với phân từ 2 build. Builder mình sẽ thành tờ cho cô đúng không? Và năm 1049, chùa một cột được xây dựng vào năm 1049. Tiếp theo đó ở đây là ví dụ tiếp theo là với ở dạng phủ định thì mình thêm not và đằng sau was cho cô. Văn miếu quốc tử giám thì lại không được xây dựng vào năm 1049. Bây giờ chúng mình sẽ đi vào làm phần bài tập áp dụng nhé. Teacher Toby. Okay, so let's move on again to some more vocabulary. We're going to be looking at past participle that we can use with our grammar structures. So, we have an example. For consider, we just add ed onto to make considered. This becomes in the past. Với phần bài tập đầu tiên ở đây thì chúng mình hãy chuyển những động từ ở dạng nguyên thể sang động từ ở dạng phân từ 2 cho cô. Có hai cách chuyển, đó là thêm ed và hoặc là động từ bất quy tắc thì chúng mình phải ghi nhớ và kiểm tra lại bảng động từ bất quy tắc cho cô. Bây giờ thầy Toby sẽ đưa ra luôn đáp án cho các bạn để các bạn cùng kiểm tra với thầy nhé. Teacher Toby. So, for all of these words here, we just add ed onto the end. Named, visited, located, recognized, and started. So we just have our present base form and we turn it into a past participle by adding ed, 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 ed. Với cột đầu tiên ở đây, cột ở phía bên cạnh cô Hiền, thì tất cả những động từ ở đây đều là động từ có quy tắc khi chuyển sang khoảng phân từ 2, đó là đều thêm ed cho cô. Rất là dễ, quy tắc thêm ed thì các bạn có nhớ không ạ? Đó là thêm ed vào cuối phần của động từ. Lưu ý là khi động từ kết thúc bằng đuôi y thì mình chỉ việc thêm đi thôi cho cô nhé. Ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang cột động từ thứ hai. Teacher Toby. Okay. For these verbs, they are irregular. So they do not just add ed. Sell does not become sold. It becomes sold. Sold. Now for each of these verbs, they have a different spelling and there are no rules. We have to just learn them by recognition. And over time, you'll begin to recognize them. So, sell becomes sold. Grow becomes grown. Grown. Speak becomes spoken. Spoken. Buy is bought. Bought. Build becomes built. And see becomes seen. All of these are spelt very differently. There are many verbs that have different spellings when they are put into past participle. So try your best to remember and to learn these now and repeat many times
so that you can remember. Vừa rồi thì thầy Toby vừa đưa ra cho các bạn phần đó là những động từ bất quy tắc khi chuyển từ dạng nguyên thể sang dạng phân từ 2. Vì là bất quy tắc cho nên chúng mình bắt buộc phải học thuộc, phải ghi nhớ. Các bạn hãy về nhà đọc lại nhiều lần và tập viết lại nhiều lần để chúng mình có thể thuộc cả cách đọc và cách viết cho cô và làm được bài tập áp dụng của những động từ này nhé. Còn bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. So, looking at the past participles from our last exercise, we would like you to choose the correct one to complete these sentences. Here is our first 5 sentences. You have to look at the past participles and choose which one fits in the blank. Let's do the first one as an example. Oxford University is one of the best universities in the UK. It was in 1167. So if you look back at our table from exercise 1, you should see the past participle considered. Consider is to think. So it is thought of. People think it is one of the best universities in the UK. It was started or founded or created in 1167. Với phần bài tập thứ 2 ở đây thì chúng mình hãy vận dụng những động từ ở dạng phân từ 2 mà mình đã chuyển ở trong phần bài tập số 1 để điền vào chỗ trống ở các phần ở bài tập số 2 này để tạo thành những câu phù hợp về nghĩa cho cô. Với ví dụ đầu tiên là câu số 1 thì thầy Toby đã làm cho các bạn rồi. Thì ở đây thầy đã chọn đó là từ consider cộng với started. Trường Đại học Oxford được coi là một trong những trường đại học tốt nhất ở nước Anh và nó được thành lập vào năm 1167. Các bạn hãy tương tự làm lại các câu từ 2 đến 5 và các câu từ 6 đến 10 giúp cho cô. Cũng lần lượt cũng chọn các động từ sao cho phù hợp về nghĩa cho cô nhé. Bây giờ thầy Toby sẽ giúp đưa cho các bạn đáp án. Teacher Toby. Okay, let's take a look at the answers. Lan's school is Chu Van An Lower Secondary School. This is the name of the school. So, Lan's school is named Chu Van An Lower Secondary School. Với câu thứ 2 ở đây mình sẽ chọn đó là từ name, được đặt tên. Trường học của Lan được đặt tên theo trường Chu Văn An. Okay, number 3. English is all over the world. What do we do with English? We speak. English is spoken all over the world. Với câu thứ 3 thì rất là dễ. Đó là tiếng Anh thì được nói ở trên toàn thế giới. Number 4. Dong Nhak Palace is at 106 Nguyen Du District. District 1, Ho Chi Minh City. So here we have location. So we say located. Vừa rồi với câu số 5 thì thầy Toby vừa đưa ra đáp án đó là Vịnh Hạ Long lần đầu tiên được công nhận là di sản văn hóa thế giới bởi UNESCO vào năm 1994. Thì chúng mình hãy kiểm tra lại đáp án cho cô một lần nữa và chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Alright, let's look at the next exercise. We would like you to change the sentences from the present simple active to the present simple passive. Let's show you the first one as an example. They sell tickets at the gate of the tourist site. So we need to begin with tickets. We say, tickets are sold at the gate of the tourist site. Với về phần bài tập số 3 ở đây thì chúng mình sẽ có hoạt động đó là chuyển những câu từ dạng chủ động sang câu bị động ở thì hiện tại đơn cho cô. Với câu đầu tiên thì thầy Toby đã làm mẫu cho các bạn đó là ở đây they ở đây là chủ ngữ ở câu chủ động và tickets đó là tân ngữ ở câu chủ động thì mình sẽ biến thành tickets đó là thành chủ ngữ của câu bị động cho cô. Và đây là ở thì hiện tại đơn
Thì động từ to be ở đây sẽ là a, vì tích is ở đây là số nhiều, và sau đó shall và chuyển thành showed. Như phần bài tập số 1 mình đã chuyển cho cô, và b nguyên phần còn lại để tạo thành câu bị động. Họ bán vé ở cổng của các địa điểm du lịch, và ở đây vé được bán ở các cổng địa điểm du lịch. Tương tự như vậy, chúng mình sẽ làm các câu từ 2, 3 và các câu còn lại cho cô nhé. Number 2. People grow a lot of flowers in the lab. We need to begin with a lot of flowers are grown in the lab. You could say a lot of flowers are grown by people in the lab as well. Với câu thứ hai ở đây thì cũng tương tự như vậy, vì flowers là số nhiều cho nên mình sẽ dùng a cộng với grow chuyển thành grown cho cô. Và thầy Toby có lưu ý cho các bạn có thể thêm by people, có nghĩa là được trồng bởi con người ở đây, hoặc là chúng mình có thể khuyết đi cũng được, không sao cả. And number 3. Thousands of people visit the Hung King's Temple every day. So we begin, the Hung King's Temple is visited by thousands of people every day. Với câu thứ 3 ở đây thì mình sẽ có chủ ngữ trong câu bị động, đó là the Hung King Temple, đền Hùng, thì tương ứng là số ít cho nên mình sẽ dùng là is cho cô, và visit thì chuyển thêm ed. Và ở đây mình nhớ có thêm từ by thousands of people every day, có nghĩa là đền Hùng thì được thăm bởi hàng nghìn lượt người mỗi ngày, để mình nhấn mạnh thêm là số lượng người ở đây đến thăm nhé. Bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang number 4. Okay, number 4. Tourists can see many beautiful charm towers in Binh Dinh province. So we say many beautiful charm towers. You need to use the past participle of see. Can be seen by tourists in Binh Dinh province. Với câu thứ 4 ở đây thì mình sẽ có chủ ngữ trong câu bị động, đó là many beautiful charm towers. Ở đây là chủ ngữ số nhiều, nhưng mà mình sẽ không bị ảnh hưởng vì ở đây có động từ khuyết thiếu và động từ can, cho nên mình không cần phải chia động từ to be. Mình sẽ can và cộng với động từ to be nguyên thể, sau đó mới cộng với phân từ 2 see chuyển thành xin cho cô. Rất nhiều tháp chăm đẹp được tham quan bởi các du khách ở tỉnh Bình Định. Ok, number 5. Tourists can buy many kinds of goods in Ben Thanh Market. And we need to use the past participle buy. Many kinds of goods can be bought by tourists in Ben Thanh province. Với câu số 5 ở đây cũng tương tự như câu số 4 là có động từ khuyết thiếu là can, cho nên mình sẽ không phải chia động từ to be nữa mà là can be cộng với buy chuyển thành bought cho cô. Rất là nhiều loại hàng hóa được bán ra ở chợ Bến Thành cho các du khách. Ok, chúng mình hãy kiểm tra lại đáp án và chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, so let's look at the next. Now we would like you to change the sentences from past simple passive to past simple active. So one pillar pagoda was built under Emperor Li Tai-tong in 1049. So this is our past simple passive. To change into active, we say they built one pillar pagoda under Emperor Li Tai-tong in 1049. Tương tự với cái phần bài tập số 4 thì mình không phải là chuyển sang câu bị động nữa, mà mình sẽ chuyển ngược lại từ câu bị động chuyển thành câu chủ động, nhưng ở đây là thì quá khứ đơn cho cô. Thầy Toby vừa làm cho các bạn đó là ví dụ đầu tiên câu số 1 ở đây thì mình sẽ xác định đó là chủ ngữ trong câu chủ động sẽ là they, vì ở trong câu bị động không nhắc đến ai thực hiện hành động nào cả. Mình sẽ để một chủ ngữ chung, đó là họ đã xây chùa một cột vào dưới thời vua Lý Thái Tông vào năm 1049. Chứ còn ở câu bị động sẽ là chùa một cột được xây dựng. Bây giờ mình sẽ là họ xây dựng. Ok, tương tự như vậy mình sẽ làm các câu còn lại cho cô nhé. Nhớ xác định rõ cho cô động từ ở đây sẽ là gì. Ok, number 2. The Imperial Academy was constructed under Emperor Li Nhan Tong
in 1076. So to change it into active, we say, they constructed the Imperial Academy under Emperor Li Nhandong in 1076. Tương tự như vậy với câu số 2 cũng là về một cái địa danh lịch sử, đó là địa danh Quốc Tử Giám. Và Quốc Tử Giám thì được xây dựng với thời vua đó là Lý Nhân Tông vào năm 1076. Thì mình sẽ có câu chủ động tương tự như vậy. Đó là họ xây dựng Văn miếu Quốc Tử Giám dưới thời vua Lý Nhân Tông vào năm 1076. Lưu ý cho cô khi đã có chuyển sang chủ động rồi thì mình sẽ bỏ was hoặc là were đi cho cô nhé. Number 3. The erection of the first Doctor's stone tablet was ordered by King Lê Thánh Tông. To change, we say, they ordered the erection of the first Doctor's stone tablet under King Lê Thánh Tông. Với câu thứ 3 ở đây thì mình sẽ có động từ ở đây, đó là động từ order. Họ đã yêu cầu việc đưa ra những bia đá tiến sĩ đầu tiên dưới thời vua Lê Thánh Tông. Ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang number 4. Number 4. Tan Ki House in Hội An was built 2 centuries ago. So we'd say, they built Tan Ki House in Hội An 2 centuries ago. Với câu thứ 4 ở đây thì mình có động từ đó là xây dựng ở đây. Thì mình sẽ chuyển thành giữ nguyên như vậy, vẫn là built. Họ xây dựng nhà Tân Kỳ ở Hội An 2 thế kỷ trước rồi. Ok, number 5. The construction of two duck tomb was completed in 1876. We say, they completed the construction of two duck tomb in 1876. Với câu thứ 5 ở đây thì mình sẽ có đó là hầm mộ của vua Tư Đức được xây dựng vào năm 1000 và hoàn thành vào năm 1876. Thì ý ở đây sẽ có câu chủ động là họ hoàn thành việc xây dựng hầm mộ vua Tự Đức vào năm 1876. Bây giờ các bạn hãy kiểm tra lại đáp án một lần nữa và để chúng mình chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. All right, let's take a look at the next. Now we have some communication for you. I'd like you to work in pairs, working with a partner. Ask and answer questions about the Temple of Literature or the Imperial Academy. Use the suggestions below to help you. So, here is our suggestion. Location. So, a question we could ask is, where is the Temple of Literature located? Then the answer would be, it's located in the center of Hanoi. We have lots of information about the Temple of Literature in this unit, and you can find out even more on the internet. So, have a look at our suggestions and think of what questions can we ask. Write down which question you decide to ask your partner, and then write down the answers here. Với phần tiếp theo thì chúng mình đã chuyển sang phần communication ở đây, thì chúng mình sẽ luyện tập thêm kỹ năng nói và nghe. Với bài tập số 5 đầu tiên này thì chúng mình sẽ làm việc theo đôi, theo nhóm 2 bạn. Thì chúng mình sẽ đặt những câu hỏi và đưa ra những câu trả lời theo đề bài đưa ra những gợi ý sau đây về Văn miếu Quốc Tử Giám. Ở đây có một ví dụ đầu tiên, đó là phần location, là về phần địa điểm của Văn miếu Quốc Tử Giám. Thì mình sẽ có câu hỏi từ hỏi đó là where. Văn miếu Quốc Tử Giám được đặt tại đâu và được đặt ở tại trung tâm của Hà Nội. Tương tự như vậy với các phần gợi ý tiếp theo về vé này, về những thứ mà mình có thể nhìn thấy, những thứ có thể mua ở đây và thời gian hoạt động của Văn miếu Quốc Tử Giám là khi nào. Thì các bạn hãy đặt các câu hỏi tương tự như vậy và viết vào trong bảng hoàn thành và bảng giúp cho cô nhé. Bây giờ thì Toby sẽ đưa ra một vài gợi ý cho các bạn. Teacher Toby. Okay, so let's look at some example questions that you could ask. They don't have to be the same, but these are just some examples for you. How much is the ticket at the entrance? 20,000 Vietnam dong. What can we see there?
the Quai Van Pavilion. This is the symbol of Hanoi. What can we buy there? You can buy some souvenirs. Yes. And what time of day should you visit? What time can we visit this place? Yes. From 8 in the morning to 5 in the afternoon. Vừa rồi thì thầy Toby vừa đưa ra một vài ví dụ gợi ý cho các bạn làm mẫu. Các bạn có thể làm theo những đáp án của riêng mình nhé. Còn bây giờ thầy cô sẽ giải thích một chút. Ví dụ đầu tiên, thứ hai đó là về vé thì mình sẽ thường là hỏi giá vé ở đây là bao nhiêu. Thì ở đây sẽ khoảng là 20.000 đồng. Phần tiếp theo là chúng mình có thể nhìn thấy gì ở đây? Thì ở đây đó là Khuê Văn Các, một biểu tượng của thủ đô Hà Nội. Tiếp đó là những gì chúng mình có thể mua thì rất là hiển nhiên có thể là quà lưu niệm. Cuối cùng đó là thời gian mở cửa hoạt động ở đây thì đó là từ 8 giờ cho đến 5 giờ chiều. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi khác và những đáp án trả lời khác nhé. Hãy linh hoạt giúp cho cô và thực hành với bạn của lớp của mình. Còn bây giờ thầy cô sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, so next, we'd like you to work in groups. So, with your partner from the last exercise, we would like you to report your discussion, to tell the other people in your group about what questions you asked and what you answered. Everyone will have asked different questions and might have had different answers, so we can have a big conversation all about the Temple of Literature. Với phần bài tập thứ 6 ở đây, sau khi chúng mình đã hoạt động theo đôi rồi thì chúng mình có rất là nhiều phần thảo luận trong nhóm rồi để đưa ra những câu hỏi và những câu trả lời về văn miếu quốc tử giám. Thì bây giờ chúng mình hãy mang ra trao đổi với các nhóm khác, nói về những thông tin mà chúng mình đã nhận được từ bạn của mình. Đó là những câu hỏi về, có thể là về vé này, vé có thể nhiều vé theo nhóm hay là vé một nhóm, một người, hoặc là gì ạ? Những cái thứ mà chúng mình có thể nhìn thấy ở trong văn miếu quốc tử giám, chúng mình hãy mở rộng ra cho cô và trao đổi với các nhóm khác để có những bài thảo luận hay. Còn bây giờ thầy Toby sẽ đưa ra cho mình ví dụ nhé. Teacher Toby. Okay. So here's an example. Just tell everyone the Temple of Literature is located in the center of Hanoi. So look at your table, look at the information, and tell everyone what you learned from each other. Vừa rồi thì thầy Toby vừa đưa ra cho một ví dụ, đó là những ví dụ đầu tiên, đó là nói về địa điểm của văn miếu, đó là được đặt ở trung tâm Hà Nội. Tương tự như vậy, sau khi thì mình đã điền hết thông tin trong bảng thì chúng mình hãy vận dụng nó để nói được nhiều hơn nhé. Còn bây giờ thầy cô sẽ giới thiệu sang phần tiếp theo. Teacher Toby. All right. So that's the end of our lesson and the end of this unit. Let's quickly review what we studied today. First, we introduce you again to some vocabulary about things to do with sightseeing, something like a tent, something you can stay in when you're traveling. Or we also said worshipping. This is what we do at a temple. If you go to visit a temple, you can worship. Then we spent some time looking at the grammar that we covered in this unit. We were talking mainly about the passive voice. The passive voice is what we use when the action is more important than the person doing. We normally use passive voice more often when we are writing, and we use active voice when we are speaking. But it is important to know both. Finally, we asked you to do some communication. So looking back through this unit and speaking to your partner, asking questions, and remembering what did we learn about the Temple of Literature or the Imperial Academy. And then we asked you to share with the group everything that you discussed with your partner. Bây giờ cô Hiền sẽ giúp các em tổng kết lại nội dung kiến thức của bài học ngày hôm nay. Phần đầu tiên là phần từ vựng, thì chúng mình đã ôn lại những từ vựng về những thứ mình sẽ chuẩn bị trong chuyến đi và những hoạt động mình có thể làm ở trong chuyến đi tham quan. Đó, ví dụ như là lều, hay là hoạt động đó là đi tham quan thắng cảnh này, hoặc là gì ạ, thờ cúng khi ở đền thờ. Và tiếp theo đó là chúng mình sẽ ôn tập lại phần nội dung ngữ pháp rất là quan trọng, đó là câu bị động. Câu bị động thì thầy Toby đã lưu ý cho các bạn, đó là chỉ nhấn mạnh vào đó là
hành động chứ không phải là người thực hiện hành động, và thường sử dụng trong văn viết nhiều hơn là văn nói. Và chúng mình đã sử dụng câu be động với hai thì hiện tại đơn giản và thì quá khứ đơn. Chúng mình đã được làm rất nhiều bài tập rồi, cho nên các bạn về xem lại giúp cho cô. Và phần cuối cùng đó là phần communication. Ở đây thì chúng mình đã được luyện, đó là đưa ra những thông tin về quan miếu cốt từ giám, đó là địa điểm tại đâu, vé vào đó như thế nào. Thì chúng mình đã hoàn thành một bảng thông tin về điều đó. Tương ứng đó, sau đó chúng mình sẽ thực hiện hoạt động đó là trao đổi thông tin với các nhóm khác. Và chúng mình đã được luyện nói rất là nhiều. Cô hy vọng các bạn với hoạt động này đã được thực hành rất là nhiều thông tin về văn miếu cốt từ giám và được luyện nghe và nói trao đổi với các bạn ở trong lớp của mình. Còn bây giờ thì cô sẽ giới thiệu về phần bài học tiếp theo rồi. Teacher Toby. Okay, so that's the end of our lesson and the end of Unit 6. Next lesson, we'll be doing our review number 2. We'll be reviewing everything we learned in Unit 4, 5, and 6. Vừa rồi thì chúng mình đã kết thúc bài học cuối cùng của Unit 6 rồi. Chúng mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo, đó là phần review, là phần ôn tập số 2 về nội dung của các phần Unit 4, 5 và 6 nhé. Còn bây giờ thầy cô phải nói lời tạm biệt rồi. Bye bye. Bye bye. See you again.